Hello các bạn và chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Ok, và ở video ngày hôm nay thì mình sẽ thực hiện chế một món mà được rất là nhiều bạn yêu cầu ở trên kênh của mình luôn các bạn. Đây, đó chính là chế một chiếc máy cày điều khiển từ xa nha các bạn. Và sau khi lượn trên mạng tham khảo thì mình thấy cái mẫu này khá là đẹp này các bạn. Đấy, đây là cái mẫu Iseki gì nè. Cho nên là ở video này mình sẽ thử chế theo cái mẫu này nha các bạn. Rồi, ok, và bây giờ không để làm mất thời gian của các bạn nữa, mình sẽ bắt đầu chế cái máy cày này cho các bạn xem nha. Đầu tiên thì mình sẽ tận dụng cái xác xe điều khiển cổ này nè các bạn, để làm cái phần sườn cho cái chiếc máy cày này nha. Ở đây mình có thêm một cái xác xe này các bạn. Đấy, mình sẽ lấy cái phần hộp số này để gắn cho chiếc máy cày nha. Rồi ok, như các bạn thấy đây thì mình đã làm được cái phần sườn nè, rồi bánh cái thứ luôn. Đấy, tiếp theo đây thì mình sẽ làm những cái chi tiết cho nó ra hình dáng của một chiếc máy cày nha các bạn. Như là ghế lái nè, rồi cái phần đầu dàn trước, đèn. Ok, bây giờ mình sẽ làm luôn cho nóng nha.
Ok các bạn, thì như các bạn thấy thì mình đã chế được xong cái máy cày này nè. Nếu như bạn nào thấy đẹp thì chấm điểm cho mình ở phần bình luận ở dưới nha. Ok. Hay. Rất là nhiều chi tiết luôn, rất là ok luôn. Và để cho chiếc máy cày này nó chạy được thì ở đây mình sẽ dùng một cái bộ TX RX i6 nè, một cái ESC 30A, một cục pin 2S nhỏ thôi các bạn. Chúng ta mới để dựa ở trong đây được. Còn servo thì mình đã lắp vào trong ở dưới cái gầm xe rồi. Rồi. Ok, bây giờ mình sẽ tiếp tục lắp đồ điện vào. Rồi thử luôn các bạn. Rồi ok, thì mình mới lắp đồ điện xong luôn các bạn. Rồi bây giờ mình thử nhẹ cái cho các bạn xem nha. Đây. Ủa hình như hơi sai các bạn ơi. Mình quên là mình đang làm máy cày các bạn, mà mình làm cái hộp số này chạy quá trời nhanh rồi, sao giờ? Ủa kỳ ta. Rồi xong. Thôi lỡ rồi, bây giờ mình sẽ thử luôn cho các bạn xem cái phong cách máy cày racing nha các bạn. Đua máy cày giống như mấy anh bên Thái Lan các bạn. Thôi, rồi ok, bây giờ mình sẽ tô màu lên cho nó rồi đem đi chạy tốc độ cao cho bạn xem nha. Đấy, các bạn thấy sao? Nếu thấy nó đẹp xấu gì thì comment ở phía bên dưới để mình biết nha. Thấy quá ngon lành luôn. Rồi, ok, thì giờ lành cũng đã tới rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ đem cái chiếc máy cày này của mình đi test để coi nó chạy như thế nào nha. Đấy, nhãn hiệu Racing Boy luôn. Tại vì cái động cơ này tua cao lắm các bạn, chạy khá là nhanh á. Ok, đi thôi.
Rồi ok, như các bạn thấy thì nãy giờ mình quậy nó tè le hột dưa luôn các bạn. Đây thấy ghê luôn, nhìn y chang máy cày thiệt luôn các bạn. Đó, bùn đất tùm lum hết trơn luôn. Đấy, tuy là cái tua máy rất là cao nhưng mà vượt địa hình rồi chạy qua sình lầy rất là ngon luôn các bạn. Đấy, chạy rất là nhanh luôn. Đây, y chang máy cày thiệt luôn các bạn. Rồi ok, nếu như các bạn thích cái video này thì hãy để lại một like, một bình luận, đặc biệt là một đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Đấy. Còn bây giờ thì mình sẽ đem nó về tắm rửa sạch sẽ đây các bạn. Quá trời dơ luôn rồi. Ok, bye bye các bạn nha. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.